Đàm Tùng Vận đăng status nói, Hứa Khải em muốn nói rằng, em sẽ yêu anh nhiều hơn chút nữa. Khi một dòng chữ ngắn trở thành lời hứa dịu dàng nhất sao có những lời nói nếu thốt ra giữa đám đông sẽ trở nên vụng về. Nhưng khi được viết xuống, trong sự tĩnh lặng của màn hình, chúng lại mang sức nặng rất khác. Và dòng trạng thái, Hứa Khải em muốn nói rằng, em sẽ yêu anh nhiều hơn chút nữa, xuất hiện như một khoảnh khắc như thế, không ồn ào, không phô trương, nhưng đủ để khiến người ta dừng lại rất lâu trước màn hình. Không có lời giải thích kèm theo, không biểu tượng cảm xúc dư thừa, chỉ một câu nói, gọi thẳng tên một người, và kết thúc bằng một lời hứa rất nhỏ. Status ấy không mang dáng dấp của một lời công khai, nó không giống thông báo, cũng không phải sự khẳng định. Ngược lại, nó giống một lời thì thầm bị vô tình đặt vào không gian công cộng, nơi người đọc có thể cảm nhận, nhưng không thể nắm bắt hoàn toàn. Cách Đàm Tùng Vận viết rất chậm, từng chữ đều mềm, không có, mãi mãi, không có, vĩnh viễn, chỉ là, yêu anh nhiều hơn chút nữa. Một cách nói đủ khiêm nhường để không tạo áp lực nhưng cũng đủ rõ ràng để không thể hiểu nhầm. Câu nói ấy không đến từ một tình cảm mới bắt đầu. Bởi nếu là khởi đầu, người ta thường nói nhiều hơn, mạnh mẽ hơn, nhiều hơn chút nữa, chỉ xuất hiện khi tình yêu đã tồn tại đủ lâu để người nói hiểu rằng yêu không cần phải lớn tiếng. Đàm Tùng Vận không nói rằng cô sẽ yêu nhiều hơn vì sợ mất. Cô nói điều đó như một lựa chọn rất bình tĩnh. Yêu thêm một chút, quan tâm thêm một chút, kiên nhẫn thêm một chút trong những ngày rất bình thường. Không ai biết cô đã nhìn vào màn hình bao lâu trước khi nhấn đăng, nhưng có thể đoán rằng đó không phải là một quyết định bốc đồng. Câu chữ quá gọn, quá chín, trong khoảnh khắc ấy, cô không nghĩ đến phản ứng của mạng xã hội. Cô chỉ nghĩ đến một người đã ở đó, lặng lẽ đủ lâu để cô muốn nói ra điều mình đã giữ trong lòng. Đối với cô, dòng trạng thái này không phải để được nhìn thấy, mà để được nói ra. Bởi có những lời nếu không nói, sẽ dần trở thành im lặng. Dòng trạng thái nhanh chóng được chia sẻ, không phải vì sốc mà vì cảm xúc. Dân mạng không ồn ào ngay lập tức, họ đọc, rồi đọc lại, như sợ bỏ sót điều gì giữa những chữ rất ít ấy. Câu này nghe hiền quá, không giống lời nói cho công chúng, giống như viết cho một người, nhưng vô tình để cả thế giới đọc. Fan không gieo hò, không yêu cầu xác nhận, phần lớn chọn cách bảo vệ khoảnh khắc ấy bằng sự im lặng dịu dàng. Bởi họ hiểu, có những điều đẹp là vì nó chưa bị nói quá nhiều. Fan của Đàm Tùng Vận thấy ở đó sự trưởng thành, fan của Hứa Khải thấy ở đó sự tin tưởng, và cả hai phía đều cảm nhận được một điểm chung, đây không phải là lời nói để gây chú ý. Truyền thông đưa tin, nhưng giọng điệu hiếm khi giật gân. Nhiều bài viết chỉ trích dẫn đúng một câu, rồi dừng lại, như thể chính họ cũng không muốn phá vỡ cấu trúc mong manh của cảm xúc ấy bằng suy đoán quá đà. Dĩ nhiên, vẫn có những hoài nghi, có người cho rằng đó chỉ là chiêu trò, có người cho rằng không nên gán ghép, nhưng lần này, những tiếng nói ấy không vang xa, bởi rất khó để công kích một câu nói không mang tham vọng, không tìm kiếm lợi ích rõ ràng. Hứa Khải không phản hồi ngay, không đăng lại, không nói gì thêm, nhưng chính sự im lặng ấy lại khiến người ta chú ý. Bởi im lặng không phải lúc nào cũng là né tránh, đôi khi, đó là cách giữ gìn một điều không muốn làm ồn. Người ta nói rằng, có những lời được viết ra không cần phải được trả lời công khai, chỉ cần được đọc đúng cách, ở đúng nơi là đã đủ. Vài ngày sau, dòng trạng thái trôi xuống, những chủ đề mới xuất hiện, mạng xã hội tiếp tục quay nhanh, nhưng câu nói ấy vẫn ở đó, được lưu lại trong những ảnh chụp màn hình, trong trí nhớ của những người đã từng dừng lại rất lâu để đọc. Và với người viết ra nó, có lẽ điều quan trọng nhất đã hoàn thành, một lời yêu đã được nói ra theo cách nhẹ nhất có thể. Có những mối quan hệ không cần lời thề lớn, có những tình yêu không cần được chứng minh mỗi ngày, và có những lời nói, chỉ cần đúng người, đúng lúc, là đủ ở lại rất lâu. Em sẽ yêu anh nhiều hơn chút nữa, không phải vì tình yêu chưa đủ, mà vì tình yêu đủ sâu để biết rằng điều giữ được nhau lâu nhất chính là sự dịu dàng không ngừng thêm vào mỗi ngày. Hứa Khải nhìn thấy dòng trạng thái đó vào một thời điểm rất bình thường, không phải lúc rảnh rỗi, cũng không phải trong một khoảnh khắc đặc biệt, chỉ là giữa những công việc quen thuộc. Anh mở điện thoại lên theo thói quen, và câu chữ ấy hiện ra, gọn gàng, không thừa một từ. Hứa Khải em muốn nói rằng, em sẽ yêu anh nhiều hơn chút nữa. Anh đọc một lần, rồi đọc lại lần nữa, không phải vì không hiểu, mà vì chưa kịp tin rằng mình vừa được gọi tên theo cách dịu dàng đến vậy. Hứa Khải không phản ứng ngay, tim anh không đập nhanh, tay anh cũng không run, nhưng trong lồng ngực, có một cảm giác rất rõ ràng đang lan ra, không ồn ào, không choáng ngợp, mà lặng lẽ như nước ấm thấm qua từng lớp áo mùa đông. Anh nhận ra, điều khiến mình dừng lại lâu như vậy không phải là lời yêu, mà là cụm từ nhiều hơn chút nữa. Nó không mang theo kỳ vọng nặng nề, không đòi hỏi sự đáp lại ngay lập tức, chỉ là một lời nói nhẹ nhàng, như thể người viết đã suy nghĩ rất lâu trước khi quyết định nói ra. Hứa Khải tự hỏi, phải tin tưởng đến mức nào thì một người mới có thể nói em sẽ yêu anh nhiều hơn, không phải như một lời thề, mà như một lựa chọn rất bình thản. Trong đầu anh hiện lên những hình ảnh rất nhỏ, những buổi tối im lặng, những tin nhắn ngắn ngủi, những lần cô không hỏi thêm khi anh bận. Anh chợt hiểu ra rằng, tình yêu ấy không phải mới xuất hiện, nó đã ở đó từ lâu,
chỉ là hôm nay được đặt thành lời. Anh đặt điện thoại xuống, dựa lưng vào ghế, nhắm mắt lại một lúc, không phải để trốn tránh cảm xúc, mà để cho phép mình cảm nhận trọn vẹn. Có điều gì đó rất mềm đang chạm vào anh, một thứ cảm xúc khiến người ta không muốn nói lớn, chỉ muốn giữ lại cho riêng mình. Hứa Khải không nghĩ đến việc phải đáp lại ngay trên mạng xã hội, anh cũng không nghĩ đến việc cần phải nói điều gì cho đúng. Trong khoảnh khắc ấy, anh hiểu rằng có những lời được viết ra không phải để nhận về phản hồi công khai, mà để được đọc bởi đúng một người, và anh đã đọc rồi, rất kỹ, rất chậm, rất thật. Anh mở lại điện thoại, gõ một dòng tin nhắn rất ngắn, rồi xóa đi. Gõ lại, rồi lại xóa, cuối cùng, anh chỉ gửi đi một câu đơn giản. Anh biết không kèm biểu tượng, không lời giải thích, nhưng trong hai chữ ấy, anh đặt vào rất nhiều điều, sự trân trọng, sự thấu hiểu, và một lời hứa thầm lặng, rằng tình yêu ấy sẽ không rơi vào im lặng. Hứa Khải nhìn màn hình tắt dần, trong lòng anh, một suy nghĩ rất rõ ràng hiện lên, không cần phải nói ra thành lời, có những tình cảm không cần phải yêu lớn hơn, chỉ cần yêu đủ lâu, đủ đều, và đủ dịu. Và từ khoảnh khắc đọc dòng trạng thái ấy, anh biết rằng mình sẽ không để điều đó chỉ tồn tại trên màn hình. Họ gặp lại nhau vào một ngày rất bình thường, không phải buổi tối lãng mạn, cũng không phải nơi quen thuộc gắn với kỷ niệm. Chỉ là một khoảng thời gian vừa đủ dành giữa lịch trình bận rộn, đủ ngắn để không tạo áp lực nhưng đủ dài để không cần vội vàng. Đàm Tùng Vận đến trước, cô ngồi ở góc quen thuộc, tay đặt trên tách trà còn ấm, ánh mắt thỉnh thoảng hướng ra cửa. Khi Hứa Khải bước vào, cô ngẩng lên rất tự nhiên, không giật mình, không bối rối. Nhưng trong khoảnh khắc ánh mắt chạm nhau, cả hai đều nhận ra có điều gì đó đã khác. Không ai nhắc đến dòng trạng thái ngay lập tức, họ chào nhau bằng một nụ cười rất nhẹ, như những lần gặp trước. Nhưng lần này, trong nụ cười ấy có thêm một tầng cảm xúc, sự thấu hiểu đã được đặt tên, dù chưa nói ra thành lời. Hứa Khải ngồi xuống đối diện cô, khoảng cách giữa hai người không gần hơn trước, nhưng lại không còn khoảng trống. Anh nhìn cô một lúc, rồi nói rất khẽ, dạo này, em ổn chứ? Một câu hỏi quen thuộc, nhưng lần này, nó mang theo sự chú ý thật sự. Đàm Tùng Vận gật đầu, cũng ổn. Cô không nói thêm, nhưng ánh mắt cô mềm hơn, như thể câu hỏi ấy đã chạm đúng nơi cần chạm. Họ nói về những điều rất đời thường, công việc, lịch trình, vài chuyện vụn vặt không quan trọng. Không ai nhắc đến mạng xã hội, không ai hỏi về phản ứng của người khác. Dòng trạng thái ấy, bằng cách nào đó, được để yên ở bên ngoài, như một cánh cửa đã mở, không cần phải đứng đó nhìn mãi. Một lúc sau, khi câu chuyện chậm lại, Hứa Khải đặt tay lên bàn, không chạm vào cô, chỉ đặt ở đó, nhưng Đàm Tùng Vận nhận ra, bàn tay ấy đang hướng về phía mình. Anh nói, giọng thấp, rất rõ, anh đã đọc chỉ 3 chữ, nhưng không cần giải thích thêm. Đàm Tùng Vận nhìn anh, không hỏi đọc thế nào, không hỏi nghĩ gì, cô chỉ gật đầu rất nhẹ. Trong khoảnh khắc ấy, cô hiểu rằng, điều quan trọng nhất đã xảy ra, lời nói của cô đã đến đúng người. Hứa Khải hít một hơi chậm, cảm ơn em, vì đã nói ra, không phải cảm ơn vì yêu, mà cảm ơn vì sự can đảm. Cô mỉm cười, nụ cười không rực rỡ, nhưng rất yên. Em chỉ nghĩ, nếu không nói, thì sẽ tiếc. Không ai nói thêm nữa, nhưng sự im lặng lần này không còn khoảng cách, nó giống như một thỏa thuận ngầm. Từ giờ, những điều quan trọng sẽ không bị để trôi qua mà không ai lên tiếng. Khi họ đứng dậy rời đi, Hứa Khải bước chậm lại một nhịp, để đi cùng cô. Một hành động rất nhỏ, rất quen, nhưng lần này mang ý nghĩa khác, không phải vô thức mà là lựa chọn. Khoảnh khắc ấy không được chụp ảnh, không ai chứng kiến, nhưng cả hai đều biết. Đó là lúc một lời nói trên màn hình chuyển thành điều thật trong đời sống, và đôi khi, chỉ cần như thế là đủ. Thời gian sau đó trôi đi không nhanh, cũng không chậm. Nó đi đúng nhịp của hai người đã thôi, không còn vội vàng. Những cảm xúc từng được nói ra bằng âm nhạc, bằng dòng trạng thái, bằng ánh mắt, dần được chuyển hóa thành thói quen ở cạnh nhau mà không cần phải nhắc nhở. Hứa Khải và Đàm Tùng Vận không nói nhiều về tương lai, họ cũng không vẽ ra viễn cảnh quá xa, nhưng trong cách họ sắp xếp cuộc sống, người ta có thể nhìn thấy một điều rất rõ, họ đã để chỗ cho nhau. Những quyết định nhỏ bắt đầu mang hình bóng của hai người. Lịch trình được cân nhắc kỹ hơn, những chuyến đi không còn chỉ vì công việc, có những buổi tối, họ cùng ngồi yên, không cần nói chuyện, chỉ cần biết rằng người kia đang ở đó, thế là đủ. Hôn nhân, với họ, không đến như một cao trào, nó không được thông báo bằng lời tuyên bố long trọng, cũng không mang dáng vẻ của một giấc mơ màu hồng, nó đến rất lặng, rất chắc, như cách người ta đặt tay lên bàn và nhận ra đây là nơi mình muốn ở lại lâu dài. Khi họ nắm tay nhau bước vào giai đoạn ấy, không ai trong hai người cảm thấy mình đang đánh đổi tự do. Ngược lại, họ thấy mình được thở sâu hơn, bởi hôn nhân của họ không phải là sự ràng buộc, mà là sự đồng hành tự nguyện. Đàm Tùng Vận vẫn là chính cô, dịu dàng, độc lập, biết yêu bản thân. Nhưng giờ đây, cô không còn phải gồng mình trong những lúc mệt mỏi. Có một người lắng nghe, không phán xét, một người hiểu rằng, đôi khi, yêu thương chỉ cần hiện diện, không cần lời khuyên. Hứa Khải cũng vậy, anh không trở nên khác đi, chỉ trở nên mềm hơn. Anh học cách nói ra những điều trước đây vẫn giữ trong lòng, học cách ở lại trong những ngày không vui, và học cách trân trọng một người không yêu anh bằng sự ồn ào, mà bằng sự bền bỉ.
Họ không cần phải chứng minh hạnh phúc của mình cho ai, bởi khi mọi thứ đã thật sự lắng xuống, khi không còn ánh nhìn tò mò, không còn câu hỏi từ bên ngoài, điều ở lại rõ ràng nhất chính là sự bình yên. Có những buổi sáng rất sớm, họ thức dậy cùng nhau, không có kế hoạch lớn cho ngày hôm đó, chỉ là một tách trà, một ánh nắng nhẹ và một cảm giác quen thuộc, mình đang ở đúng nơi cần ở. Nếu nhìn lại, họ có thể nhớ đến dòng trạng thái năm nào, em sẽ yêu anh nhiều hơn chút nữa, nhưng giờ đây, câu nói ấy không còn là lời hứa, nó đã trở thành cách sống, yêu nhau nhiều hơn một chút, mỗi ngày, kiên nhẫn hơn một chút, mỗi lúc, và ở lại lâu hơn, mỗi khi thế giới bên ngoài đổi thay. Và có lẽ, đó chính là hôn nhân đẹp nhất, không cần ồn ào để được nhìn thấy, chỉ cần đủ yên để không muốn rời đi.